Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh mặn thập cẩm nha. Có thêm khoai môn nè, chỉ với bột gạo thôi. Một món bánh dân dã mà ăn không có bị ngán, để 2-3 ngày ăn cũng mềm dẻo ngon luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon cho cả nhà thưởng thức luôn ha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 2 chén bột gạo 300g. Thì bột gạo các bạn dùng loại nào cũng được. Mình sẽ cho hết vào trong thau. Tiếp theo là mình có 500ml nước cũng cho vào thau luôn. Các bạn sẽ trộn đều lên. Công thức này mình chỉ dùng hoàn toàn bột gạo thôi, bánh có độ dai dai mềm mềm. Còn nếu mà các bạn thích cho bánh của mình nó mềm hơn thì mình dùng luôn 600ml nước cũng được. Khuấy đều xong thì mình cứ để yên qua một bên cho nó nghỉ. Mình có ở đây 3 cái củ khoai môn vừa vừa nè. Khoai môn này là khoai môn sáp, các bạn dùng khoai môn cao cũng được luôn. Cái nào cũng ngon hết trơn ha. Khoai môn sáp thì cho vào trong bột nó sẽ kết hợp, nó dẻo. Còn khoai môn cao thì nó sẽ có độ bột bột và nó thơm. Xắt ra nhỏ nhỏ. Thì mình xắt ra hạt lựu đều đều đi ha. Xắt một chút nữa mình cho vào cho nó đều ngon. Mình có tiếp là nửa cái củ cà rốt, các bạn cũng xắt lát mỏng mỏng ra. Mình cũng xắt lại hạt lựu luôn. Cà rốt thì cho vào nó sẽ có màu đẹp và nó cũng thơm ngon, nó ngọt nữa. Nó giúp cho có thêm vitamin A cho cơ thể. Thì các bạn không thích cà rốt, mình dùng khoai môn và củ sắn cũng ngon luôn. Tiếp là nửa cái củ hành tây trắng nha, các bạn cũng xắt ra nhỏ nhỏ. Xắt cho nó đều đều. Xong rồi cái mình xắt hạt lựu lại, còn không thích hành tây thì dùng hành tím và tỏi. 2 cái cây lạp xưởng khô. Lạp xưởng này thì trong kênh mình cũng có bán, các bạn có thể mua thì bấm vào góc trái video đó, lựa chọn thấy giá cả phù hợp. Sản phẩm thì mình thấy nó vừa mỡ vừa nạc, ăn nó cũng ngon, nó không có ngán đâu. Nếu mà nạc nhiều quá nó sẽ bị khô lắm. Tôm khô mình ngâm ở đây 1 muỗng canh cho nó nở mềm. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ phi thơm cái hành tây hồi nãy mình xắt hạt lựu ra trước ha, cho nó dậy mùi thơm lên. Rồi mình thêm vào đây là 150g thịt ba rọi mình xắt ra, hồi nãy mình cũng có ướp với chút xíu nước tương và hành tỏi. Các bạn xào cho nó đều thì mình cho tiếp cái phần lạp xưởng đã xắt hạt lựu vô. Rồi tiếp theo là khoai môn, cũng cho vô hết luôn ha. Các nguyên liệu này là mình thấy hòa quyện với bột là nó vừa ăn á. Cà rốt cũng cho vô luôn nè. Rồi bây giờ chỉ việc là các bạn trộn đều lên. Mình xào cho cái nguyên liệu này nó săn thơm mà nó chín một phần. Nêm vào trong đây muỗng canh dầu hào, muỗng canh đường, muỗng cà phê hạt nêm, muỗng cà phê muối. Cuối cùng là một ít tiêu xay cho nó thơm. Cái phần gia vị này là các bạn nêm cho nó vừa ăn luôn ha. Hồi nãy bột là mình không có nêm á. Thì mình cứ trộn đều lên nó vừa ăn là cái bánh nó ngon. Một ít hành lá sắc nhỏ vô đây. Khuấy đều cái thau bột lên. Bây giờ các bạn lọc nó qua cái rây rồi cái mình cho hết vào trong cái chảo nhân này luôn. Mình sẽ xào ở mức lửa trung bình ha, cho cái phần nhân và bột nó hòa quyện với nhau. Cái bánh thập cẩm là mình phải làm cho nó đều vậy nè, và để ở trên bếp giúp cho bột của mình nó đặc lại thì mình gói nó mới được. Lá thì mình xé bề ngang khoảng 18 đến 20 cm, trụng qua nước nóng hoặc là phơi nắng cho nó dẻo. Thoa lên trên mặt lá một ít dầu ăn ha. Các bạn nhớ lau 2 mặt lá cho nó sạch. Mình sẽ thêm vài cái con tôm khô lên. Còn các bạn không thích làm mặt giống như mình thì cứ cho vào trong chảo mình xào trực tiếp luôn cũng được. Thì xào nó sẽ nằm ở bên trong phần bánh. Còn mình để mặt thì mình khi mà tháo bánh ra nó nhìn thấy tôm khô thì cũng hấp dẫn hơn. Rồi cứ cho bột vô. Mình cho một ít thôi ha, đừng có nhiều quá, một cái bánh gọn gọn vậy đó, ăn nó không có ngán. Túm 2 cái mặt lá mình úp nó lại. Cho dầu ăn chút xíu thôi, bột gạo thì nó cũng không có dính đâu. Nếu mà bột nếp thì nó mới dính nhiều. Rồi úp 2 cái đầu lại, vậy là xong một cái bánh. Mình cũng gói tương tự ha, cho tôm khô nằm ở bên dưới, cái cho bột lên. Một cái bánh này là khoảng 3 muỗng canh bột.
úp hai cái đầu lá. Mình thấy cái cách này là dễ gói nhất luôn, ai cũng sẽ gói được. Nếu mà các bạn làm cái bánh lớn á, thì xé lá lớn, làm bánh nhỏ thì mình cứ xé lá nhỏ thôi, cũng không nhất thiết là phải giống mình. Gói xong hết rồi nè. Đây mình được tổng cộng bao nhiêu cái bánh. Rồi bây giờ sẽ chất vào trong cái nồi đem đi hấp. Trước khi hấp á, thì mình bắt sẵn nồi nước sôi đi cho nó dễ tính thời gian chín bánh. Rồi sẽ chất vô ha. Mình hấp nửa tiếng đồng hồ. Nước đã sôi, lửa trung bình. Đủ thời gian là bánh nó chín mà, tại mình làm cũng nhỏ gọn, không có lớn quá đâu. Thơm bát ngát cái mùi lá chuối. Bánh sau khi mà các bạn hấp xong á là nó dậy cái mùi lá lên, ngon dữ lắm luôn. Bây giờ mình sẽ lấy nó ra ha, chờ cho nó nguội. Bánh lúc này vẫn còn nóng dữ lắm. Bánh này á, vừa nguội là mình ăn ngon rồi ha. Không cần phải nguội quá, mà nóng á thì cũng khó ăn. Bánh lá truyền thống, nhân thập cẩm, khoai môn, tôm thịt. Vừa ngon vừa dễ, ăn no nê luôn, không có bị ngán. Thay vì các bạn làm bánh nếp thì hôm nay mình cử nếp mình sẽ làm với bột gạo. Thích cho nó dai hơn thì cũng có thể bỏ chút xíu bột năng vô. Vậy là đã xong cái món bánh thập cẩm khoai môn. Ngon, nhanh, gọn lẹ mà tiện lợi nữa. Ăn được 2-3 ngày luôn, cũng không có bị khô cứng gì hết. Bánh nó sẽ dai dai. Mình thích ăn dai dai thì mình làm vậy, còn các bạn thích mềm hơn có thể thêm chút nước. Bánh mặn là ăn không ngán đâu, khỏi cần phải làm bánh đúc. Mình hấp khuôn bánh cho nó cực, cứ cho vào trong cái lá vậy nè. Nó vừa thơm cái mùi lá chuối mà mình ăn nó cũng tiện lợi nữa. Ăn cái nào lấy cái đó, nó không có bị dính tay. Bột gạo thì hoàn toàn không có bị dính. Đây ở bên trong này các bạn, khoai môn nó thơm nước mũi luôn. Bánh mà có khoai môn á là mình thấy thơm ngon, mà ở bên trong nó cũng bùi bùi bột bột nữa. Ăn không vậy là thấy ngon lắm rồi đó, đậm đà luôn, mình nêm gia vị rất là vừa miệng. Còn nếu mà các bạn thích cho nó không có bị ngán á, thì mình tháo ra cho vào dĩa ha, cái thêm một ít rau sắc nhỏ nè, nước mắm nữa, chan lên, ngon dữ dằn luôn. Một món bánh dễ làm mà ngon, thì mình thấy ai ai cũng rất là thích cái món bánh mặn. Mình chia sẻ nhiều công thức bánh mặn thập cẩm thì mình nhận được rất là nhiều sự phản hồi tích cực từ các bạn luôn, nên hôm nay mình chia sẻ tiếp cái món bánh mặn với khoai môn tôm thịt này. Thì mình chúc các bạn ai ai cũng làm thành công ngon miệng ha. Đừng quên đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và mua thêm các sản phẩm trong kênh thì mời các bạn bấm vào góc trái video á, lựa chọn sản phẩm hoặc là bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng, lựa chọn và mua ủng hộ mình ha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt.